Gặp được lỗi anh. Tâm tử tiểu thơ, trong tình cảnh này mà tiểu thơ còn gọi tôi là tâm tử, sao tôi thấy nó chua chát quá. Tâm tử còn giận, tôi đâu dám giận mà làm, sao tôi giận được cuộc tâm chân tình cao cả. Mà tiểu thơ đã dành tặng cho một kẻ đã xa cơ, đã tay tâm liều lạc giữa phong trầm, trong cuộc đời giá trá bạc đen, chinh nhục đã quá nhiều. Tôi chẳng còn tiểu thơ là một khắc kỷ niệm, tự tình chơi tâm chân tình, có điều chẳng cay là kẻ chẳng tay nên tôi chẳng ôm mà hận. Tiểu thơ đáp ta mấy cho vừa, tôi muốn nói nhưng sao cứ hẹn lời, biết bao giờ mới trả xong. Em không dám sẵn học hồi chơi trang nghĩa cũ ngày xưa, đã cắt tóc tiếng chồng ưng thì lai kinh. Đây, đây mơ hành trang trang chứ một tâm tình, và số bạc bọt đã chẳng tiêu trong những ngày nắng mưa tầm tàu. Em xin trân trọng trao tay ân cần đưa tiền kẻ đăng trình. Mình dặn cắn đôi tay, còn đây là chiếc áo lụa kết bằng tơ tâm sự mà im em đã cố công mai giờ đắp thầm. Đôi bóng đèn kia mà nghe nhớ ngập tâm hồn, tiếng từng ngày tháng rụng
cầu mong cho ai được chữ công danh. Chẳng hình dung mong ai chập chờ bên biên lửa, có rõ luôn tốt lắm nhìn vào đồn sang hồng tinh mây. Miệng đọc sách gian gian ta chỉ đọc mùi, em cô vợ cho rồi chiếc áo màu cho bị mũi lại kinh nơi. Ở ngoài đó giờ khuya rồi hả em? Chắc buồn ngủ hả? Anh Bích Phượng với anh Công Võ. Quỳnh Nga ơi, nhận vật tao tay ta nghẹn ngào muốn khóc. Rần rực lửa yêu đương ta nguyện cùng ai thề giữ vẹn trừ chung tình. Nàng đã gợi ấm lòng ta qua muôn dặm đường tình, tay ôm máu vào trong ngực mộng, chưa mặn mà hơi ấm đã lên vào kẽ tóc căng tơ. Giữ mãi bên mình manh áo lùa, ta nhớ hoài thời lung lạc ở nơi đây. Bước thăng tầm đời đất cũng lá lai, trong nỗi đắng cay có nhiều gì ngọt nồng. Sự bất nghiệp của cha em chỉ như ngọn đồi hèn mòn, còn tình của em thì cao trời trời như ngọn Thái Sơn. Cây đắng ngày nào để không còn nữa, tấm chân tình cao cả mùa Quỳnh Nga. Chịu cơ hà để giữ vẹn sắc son, tài danh liệt phù đò đầy cơ cực mà quá nhiều hạnh phúc, ta biết phải nói sao cho toàn em đi chân tình. Cuối tiễn đưa cho quá nhiều bên chân, xuân tâm nào làm cho lệ đứng chân. Để cho đến ngày nhâm ma, lòng ta đã cao nguyện chữ thiện hương thề.